Cười, bác ơi. Cười gì mà cười thế? Xinh gì mà xinh thế? Thế hôm nay đi chơi có vui không? Bác ơi, bạn này. Bạn này. Nhìn xem có bạn không? Có bạn không? Ôi giời này vẫn còn mặc áo à giời. Cháu có bạn rồi. Cháu có em bé hàng xóm chơi chơi cùng rồi. Bíp ơi. Lật hết cả áo lên rồi. Bây giờ mới nhận ra hả? À? Bíp hầm, bác mới chơi bíp đi, bíp kìa, bạn kìa, kia kìa, đấy bạn đấy.